Như vậy, trên đại lục lúc này đã xuất hiện vị thần đầu tiên là Thiên Sứ Thần. Tuy nhiên rất nhanh thôi, trong những diễn biến tiếp theo, chúng ta sẽ được thấy thêm hình ảnh của 3 vị thần nữa xuất hiện. Trong đó là sát thần chính là Bỉ Bỉ Đông, còn Đường Tam, anh ấy sẽ liền lúc sở hữu 2 thần vị là Hải Thần và Tu La Thần. Mặc dù vậy, nguyên nhân Đường Tam sở hữu tới tận 2 thần vị lại vô cùng hài hước và thú vị. Không những vậy, nó còn là điều rất giản đơn. Đầu tiên, chúng ta phải biết rằng, trước khi phi thăng thần giới, các vị thần sẽ để lại một tia thần niệm của mình ở tại nhân gian. Sau đó, trải qua 5 tháng, khi họ gặp một người đủ hoàn hảo theo tiêu chí của mình, thần niệm của họ sẽ nhận người đó làm người kế vị. Và trong Đấu La Đại Lục, ở thời điểm hiện tại, khi phát hiện ra Đường Tam có những tố chất hơn người, anh ấy đã ngay lập tức được các vị thần để ý tới. Bởi vậy, cứ đi tới đâu, anh ấy lại gặp được cơ duyên đến đó. Đầu tiên, ngay khi tới sát lục chi đô, Đường Tam đã liền thu hoạch cho mình được sát thần lĩnh vực. Và trải qua thời gian, cuối cùng, lĩnh vực này cũng tiến hóa tới cảnh giới cao nhất, đó chính là Tu La lĩnh vực. Bởi vậy, Đường Tam đã được Tu La Thần nhắm tới. Thế nhưng, trước khi Tu La Thần để mắt tới, Đường Tam trước đó đã được Hải Thần chân chính lựa chọn làm người truyền thừa thần vị mất rồi. Bởi vì trong hành trình chuẩn bị đi tới Hải Thần đảo, Hoàng đế Thiên Đầu Đế Quốc đã tặng cho anh ấy Hán Hải Càn Khôn Cháo. Món bảo vật này chính là vật chứa thần niệm của Hải Thần. Bởi vậy, khi Đường Tam truyền hồn lực vào, thần niệm của Hải Thần đã lập tức lựa chọn anh ấy. Cũng vì điều này, ngay khi lên Hải Thần đảo, anh ấy đã được thần ban cho khảo hạch cao nhất. Hoàn thành nó, anh ấy sẽ trở thành thần. Tuy nhiên, trong thời gian hoàn thành 9 khảo hạch, Hải Thần lại vô tình phát hiện trên người Đường Tam có khí tức của Tu La Thần. Bởi vậy, biết Tu La Thần cố ý giằng ngó, thế nên Hải Thần đã tận lực giúp Đường Tam trải qua toàn bộ nguy hiểm và nhanh chóng hoàn thành truyền thừa thần vị. Và quả nhiên, sự giúp đỡ ấy cũng không vô ích. Và ngoài Đường Tam đứng trước 2 lựa chọn truyền thừa, nhớ tới việc Hải Thần nhiều lần giúp đỡ bản thân mình trong những lần vào sinh ra tử, anh ấy cuối cùng đã lựa chọn truyền thừa Hải Thần chứ không phải là Tu La Thần đầy mạnh mẽ. Để rồi sau đó, Đường Tam đã hoàn mỹ truyền thừa thần vị Hải Thần và được ban thưởng vô cùng lớn. Tuy nhiên, với Tu La Thần, tìm kiếm người thừa kế thần vị đã hàng vạn năm chưa có kết quả. Khi gặp người phù hợp với vị trí chấp pháp giả có thể thay ông quản lý để mình có thể rảnh rang đi chơi đây đó, ông nào có thể bỏ qua cơ hội tốt như vậy cơ chứ? Đầu tiên, trong trận chiến với Bỉ Bỉ Đông tại thành Gia Lang Quan, trong lúc Đường Tam tưởng chừng như có thể bỏ mạng, thì rất may Tu La Thần lại xuất hiện, sau đó dùng một chút thần lực của mình xót vào người Đường Tam, giúp anh ấy có thể chiến thắng Bỉ Bỉ Đông và lấy lại được tam xoa kích. Không chỉ vậy, trong lúc Đường Tam giao chiến với Thâm Hải Ma Kình, vào lúc bảo tàng đến lúc 6 hồn hoàn sau đó quán chú sức mạnh vào cây búa, chính Tu La Thần là người đã xuất hiện và trợ giúp anh ấy gia tăng thêm một chút sức mạnh. Bởi vậy, Đường Tam mới có thể đánh bại được con hồn thú kia. Và cũng từ đây, Tu La Thần đã bắt đầu để mắt tới Đường Tam và chọn anh ấy làm người kế vị của mình. Cũng bởi vậy, trong lúc Đường Tam gấp thu hồn hoàn của Thâm Hải Ma Kình, Tu La Thần đã liền điều động năng lượng Tu La trong cơ thể Đường Tam, đẩy năng lượng của Hải Thần vốn đã ăn sâu trong cơ thể nam nhân kia ra ngoài hòng chiếm lấy tinh cơ. Tuy vậy, cỗ lực lượng vốn đã ăn sâu kia rất mạnh mẽ, bởi vậy Tu La Thần vẫn chưa thực hiện được ý đồ của mình. Thế nhưng, không vì vậy mà Tu La Thần bỏ cuộc. Ở thời điểm Đường Tam đã gần như hoàn thành xong khảo hạch của Hải Thần, Tu La Thần vẫn rủ rỗ anh ấy đến với thần vị mạnh mẽ của mình khi điều khiển Tu La Ma Kiếm lại sát với người Đường Tam. Thế nhưng đáng tiếc, cho dù là lực lượng mạnh mẽ trước mặt, nam nhân kia vẫn vững tâm và quyết tâm chọn thần vị Hải Thần. Tuy vậy, thần điệp của Tu La Thần vẫn lưu lại trong cơ thể Đường Tam, nó chỉ chờ thời cơ để bộc phát mà thôi. Tại trận chiến cuối cùng, sau khi Đường Tam bỏ mạng, Tu La Thần chẳng những đề cử Thái Thần Nữ và Thực Thần xuống hồi sinh Đường Tam, ông còn dùng thần điệp của mình chặt đứt đi thần điệp mà La Sát Thần lưu lại trên người anh ấy. Bởi vậy, nam nhân kia mới an toàn hồi sinh. Tuy nhiên, dù cho có sống lại, thế nhưng đứng trước sự liên thủ tới từ 2 vị thần, Đường Tam vẫn không thể chiến thắng được. Bởi vậy, trước cảnh Đường Tam một lần nữa bị Bỉ Bỉ Đông lấy mạng, Tiểu Vũ đã liền lao tới và lấy thân mình đỡ cho Đường Tam. Cũng nhờ khoảnh khắc này, cơ hội đã đến với Tu La Thần. Trong lúc Tiểu Vũ bay đến cứu Đường Tam, Tu La Thần đã lập tức dẫn động thần lực trong cơ thể nàng hòa vào làm một cùng với Đường Tam, khiến nam nhân kia đã có thể trực tiếp tiếp nhận thần vị Tu La Thần. Vì vậy, đứng trước thần vị mạnh mẽ, Đường Tam không thể từ chối. Cũng nhờ vậy, anh ấy liền có được 2 thần vị trong mình. Và tất nhiên, kết quả tranh giành giữa 2 vị thần chính là hòa, cả hai đều có được chung người thừa kế và đạt được mục đích của mình. Đúng là thần cũng có chút hài hước đúng không các bạn? Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại!